bạn, chào mừng các bạn đến với video tiếp theo của Phong. Trong chuyên mục nhà đẹp ngày hôm nay thì em Phong mới hoàn thiện xong một căn nhà. Và kế bên ở đây thì có cô Thanh là chủ nhà. Và bên đơn vị xây dựng đó là anh Châu. Thì hôm nay thì em Châu với lại em Phong hoàn thiện căn nhà cho cô Thanh. Thì đến ngày bàn giao và mình sẽ quay một cái thước phim review về căn nhà để chia sẻ cùng quý vị. Đây cũng là một cái kỷ niệm giữa công ty và cô Thanh. Và đồng thời cũng là một cái căn nhà mẫu để có thể là chia sẻ đến tất cả mọi người. Mong mọi người sẽ cùng đồng hành với em Phong và gia đình trong video này, đúng không ạ? Rồi, chúng ta sẽ cùng vào bên trong để cùng tìm hiểu về căn nhà này. Ok, đứng ở bên ngoài đây thì thưa quý vị, đó là căn nhà này thì được xây dựng ở trên một cái khuôn viên đất là 5x20 và xây dựng là 4 tầng lầu. Đó thì đây là một trong số những cái phong cách mà thuộc dạng mới và rất là nhiều các cái hộ gia đình sẽ lựa chọn trong thời gian sắp tới, đúng không ạ? Có thể các bạn sẽ thấy đây là một cái phong cách kiến trúc hiện đại. Nó là mô típ những cái đường nét được hình thành bởi những cái khối hình vuông. Và trong cái không gian này chúng ta sẽ thấy được cái bao che của kiến trúc là những cái bức tường, và mình sẽ đang xen là những cái khối hình vuông. Và ở đây thì rất tiếc là chủ nhà thì cô Thanh thì chưa có trồng cây và đánh đèn lên như cái bản vẽ thiết kế, thì chắc là 2-3 hôm nữa thì cô mới trồng cây được ha. Cho nên là cái ban ngày thì mình sẽ không thấy được cái vẻ đẹp của kiến trúc, và ban đêm thì mình sẽ thấy rõ hơn, và cái hình ảnh này sẽ được cập nhật thêm 2-3 ngày nữa thì sẽ cập nhật cho khán giả coi. Đèn hát nữa, đúng không? Đúng rồi anh. Ok. Đó, 1 tầng, 2 tầng, 3 tầng, 4 tầng. Và chúng ta sẽ cùng vào trong xem là bên trong 4 tầng lầu này sẽ gồm có những gì, đúng không ạ? Rồi và chúng ta sẽ vào trong. Giới thiệu cửa sắt nha. Mình sẽ giới thiệu cái cửa sắt. Thì mình làm cái màu sắt là được thiết kế từ những cái thanh lam sắt này. Đây là thay vì gỗ thì nó không có bền vững, thì mình sẽ dùng vật liệu là màu sơn và sơn tĩnh điện tạo sự bền vững. Đây là những cái đường nét đan xen bởi cái hệ thanh sắt la 5 ly và cái hệ sắt hộp. Đó thì nó vẫn tạo được những cái đường xen kẽ, cho ra một cái cổng tương đối là hiện đại. Dạ, đó. Okay, thì mình giới thiệu sao cho khán giả. Rực rỡ đấy ha. Dạ. Đây chính là cái màu phong thủy của cô. Đây là một phong thủy của cô Thanh mà cô luôn hả? và chồng rất là nhiều lần mới ra cái màu này. Tuyệt vời cô. Lúc đầu thì cô Thanh muốn màu tươi hơn, nhưng mà bên tư vấn thiết kế thì cho cái màu nó dịu xuống xíu. Dạ. Hợp lý. Dạ, cho nó khỏi cái bì bật. Cái quan trọng là nó hợp phong thủy với cô. Cái điều đấy là cái điều quan trọng nhất. Vậy là khu này là sẽ để xe cho khách hàng. Rồi tối thì gia đình sẽ để xe ô tô ở đây. Đúng rồi. Đấy, còn hàng ngày thì khách hàng người ta để xe ở đây để uống cà phê. Một căn nhà vừa kết hợp giữa gia đình ở và kinh doanh. Chúng ta cùng theo dõi xem là kinh doanh sẽ như thế nào. Vị trí là nguyên cái không gian bên dưới này sẽ sử dụng để kinh doanh. Kinh doanh cà phê, một cái sảnh ở đây 5 x 17 m, toàn bộ không gian ở đây là kinh doanh cà phê. Thì sắp tới là nếu anh chị nào mà chúng ta có ý định mà uống cà phê và xem được video này của em Phong thì có thể ghé qua khu vực ở đây. Địa chỉ ở đây là gì? Địa chỉ của Thanh Số 17 đường D2 phường Tăng Nhân Phú A. Số 17 đường D2 phường Tăng Nhân Phú A, quận 9. Đó. Một bữa đây là Thủ Đức anh. Ủa? Thành phố rồi à? Thủ Đức. Dạ, đúng rồi. Vì là cà phê cho nên cô muốn cái không gian này kín. Dạ. Cho nên là để mở máy lạnh. Tức là ở dưới này là kinh doanh cà phê thì mình sẽ mở máy lạnh, và chỗ đây là cái cửa để ngăn cách với lại cái không gian gia đình nhà mình ở. Đó, cho nên ở đây sẽ có khóa hết. Kể cả thang máy của cô cũng có khóa luôn. Đây là cái hệ cửa mà chúng ta sẽ dẫn lên cầu thang để lên trên các cái tầng lầu. Còn khu vực ở bên đây mình sẽ có cái nhà vệ sinh để cho khách hàng sử dụng này. Đồng thời thì một cái điểm thú vị nữa là nhà cô Thanh là sử dụng thêm một cái thang máy ở vị trí ngay đây. Công suất. Thang máy này gia đình sử dụng thì quá VIP luôn. Do toàn bộ nó bằng kiếng luôn, thì sẽ nhìn được hết không gian bên trong bên ngoài, khá là tuyệt vời. Còn khu trong này, như này quầy bar đặt ở đâu cô? Quầy bar ở trước. Đặt ngay ở ngoài trước phía bên này. Còn đâu? Toàn bộ đây là sẽ là bàn cà phê. Khu này cũng là bàn. Tôi sẽ trang trí phía sau nữa. Phía sau này. Sẽ trồng cây xanh. Trồng cây xanh. Cho cà phê luôn. Dạ, hay. Hợp lý. Ok chưa? Mình lên tầng lầu ha. Ok, vậy mình đi lên tầng đầu.
chúng ta sẽ di chuyển bằng thang bộ để cùng trải nghiệm cái không gian của căn nhà này. Được rồi em. Vậy là sau khi đóng kín nhà này là dưới nó kín hết đúng không cô? Là tầng trên này coi như là của mình là tách biệt luôn. Tách biệt riêng ra. Về cái mô típ mà của căn nhà này ấy Châu, là mình bố trí và thiết kế theo phong cách gì nhỉ? Tất cả là theo phong cách hiện đại á. Hiện đại. Tất cả này theo phong cách hiện đại. Chất liệu. Mình đi theo phong hiện đại. Ở lên trên này nó mình sẽ sử dụng cái khu này là để cho gia đình sử dụng. Đúng rồi. Anh nhận bếp kết hợp với phòng khách là có view ban công. Hợp lý ha. Ví dụ như khu bếp đây trông khá là đẹp, mình sẽ review chi tiết cho quý vị cùng xem về từng hạng mục một. Đó ạ. Rồi, em đứng sát qua bên đây để cho nó vào trong khung hình. Rồi, và cái tổng quan của khu bếp này là do đơn vị mình thiết kế và lắp đặt luôn, đúng không? Ok, bây giờ em cho cái ý kiến và cho cái review về cái khu bếp về đây. Ok. Cô Thanh ơi, cô Thanh là người sử dụng cái bếp này nhiều nhất này, thì cô cháu mình sẽ review cái bếp này ạ. Thì giới thiệu với khán giả thì chất liệu mình sử dụng đây là gỗ An Cường và đây là chất liệu cái thùng á thì là MDF, MDF chống ẩm của An Cường và cái cánh là acrylic của An Cường luôn. Và đây là sự kết hợp giữa cái màu gỗ màu nâu và kết hợp với cái màu xám của cái chất liệu này tạo ra một cái sự nhẹ nhàng và thanh thoát cho cái bếp. Thì trong cái bếp này sẽ có rất là nhiều công năng mà cô cháu mình đã phải tính toán rất là nhiều để mà ra được những cái chi tiết của những cái phụ kiện, những cái hộc kéo đấy để chén đũa này kia. Thôi mà thấy nó khá là tỉ mỉ chi tiết quý vị. Ở đây thì em Phong thấy rất là nhiều. Thứ nhất là cái kệ này nè. Đó, khi mình sử dụng nó rất là tiện lợi. Mình kéo ra kéo vào. Sử dụng được, mà người thấp cũng có thể sử dụng được. Đó, mình kéo xuống thấp để chén bát sau khi rửa xong. Rồi mình lại đẩy lên lại. Rất là gọn gàng và nước có thể nhễu xuống dưới đây. Mình có thể lấy được. Mình có cái khay mình hứng nước rồi. Rồi sau đó mình đóng lại thì rất là lịch sự. Vâng. Không nó kín nó gọn. Đây, muỗng, nĩa, dao có thể để trong đây gọn gàng. Và đồng thời cô nghiên cứu tất cả, kể cả những cái rất là nhỏ để nồi niêu, đĩa ở đây cũng thế. Nào. Đúng rồi, như này là một cái chuẩn hợp lý. Cô nghiên cứu rất kỹ về vấn đề cái bếp. Tại vì ở nhà sử dụng bếp với người phụ nữ rất quan trọng cái bếp. Cái này kéo ra được đúng không? Đựng dao và gia vị. Hợp lý. Mình dùng xong rồi mình đẩy nó vào trong. Đẩy lại rất kín. Trên này mình không cần phải để cái gì cả. Rồi còn cái này để nồi niêu. Cái đồ chơi bên này hay này. Đây nữa nè. Đó, cái đồ chơi này hay này. Rổ rá rửa xong mình để vô đây. Rất lịch sự và đẹp nữa. Đúng rồi. Nhưng mà cái bộ bếp này nó tầm bao nhiêu tiền hả Châu? Bộ bếp này phụ kiện thì nó rơi vào tầm 25 triệu. 25 triệu của Thanh ha. Phụ kiện. Không, phụ kiện của cô là 34 triệu 400 đó. Tại vì cái phụ kiện bếp đó thì khi mà làm việc với lại công ty bên mình thì mình giới thiệu cái người mà chuyên cung cấp phụ kiện bếp cho những cái công ty mà chuyên về bếp. Những giá rất là đạt, giá rất tốt và những người đó tư vấn cặn kẽ. Sau khi cái người mà bán phụ kiện tư vấn với lại khách hàng thì mình mới cập nhật lại cái kích thước đó mà mình đóng cái đồ gỗ để cho nó fit với lại cái kích thước phụ kiện đó. Là như vậy. Đây cô có thể nhìn thấy cô đầu tư luôn cả cái này. Cái tủ này đúng không cô? Không, con kết cái tủ này. Bởi vì khi mà mình mở ra mình đựng được rất là nhiều đồ trong này. Mình mà thấy cái này là rất thích. Đó. Rất là công năng. Quá tuyệt vời. Còn cái này thì cô giới thiệu luôn ha. Cái đấy là cái máy sấy chén. Cái khu mà để máy sấy chén. Rất phù hợp. Rồi còn dưới đây trên này là bồn nước. Dưới đây mình sẽ có một cái kệ này là kệ để những cái đồ để rửa. Treo ví dụ như chai rửa, tẩy rửa đó. Những cái chai tẩy rửa thì mình để đây. Sau khi sử dụng xong cho những cái này thì mình lại cất vào đây hết. Đẩy vào. Rất là xịn. Chứ không phải để linh tinh chỗ này chỗ kia thì nó không có đẹp. Không, con thấy cái bếp này cô là tuyệt vời. Là sau này trên này nó sẽ không có gì, khi mà mình sử dụng là nó sẽ kín hết. Còn đây là cái chỗ để lò vi sóng. Đây để lò nướng. Lò vi sóng.
Còn những cái chỗ này thì mình có thể để tiếp những cái đồ khô gì đó. Vâng. Đó, đây cũng vậy. Một cái tủ rất là công năng, rất đẹp và công năng. Cô rất hài lòng với cái kệ bếp này. Dạ. Hôm con là con cũng thấy ngưỡng mộ cái kệ bếp này đấy. Nó được quá tuyệt vời. Dạ. Tủ lạnh cũng được đóng hộc gọn gàng. Dạ, còn đây là giới thiệu luôn cái đầu bếp thôi ha. À, đây còn cái này nữa này. Cái nhà phố nhưng mà mình vẫn cố gắng là lồng ghép cái đầu bếp vào để khi mà con nấu nướng thì có thể những cái thức ăn mà làm xong thì đặt qua đây. Đúng rồi, thì đúng mình rồi. chuyển qua cái bàn ăn bên kia. Thì trong cái khu vực này vẫn có một cái chậu rửa bằng sứ. Thì cái chậu rửa đây chỉ rửa trái cây, những cái thứ nhẹ thôi. Thì ở đây thì còn thiếu 2 cái ghế nữa để mà ngồi, để mà chiêu những cái thức ăn mà mới ra mà vừa nóng á. Ok. Chơi luôn. Hợp lý đấy cái này. Dạ. Bàn này hợp lý. Thì cái chất liệu ở đây thì mình kết nối giữa cái vật liệu gỗ ăn cường chấm ẩm và đá tự nhiên, may tự nhiên để ra một cái và cái thành bếp cũng vậy luôn. Thành bếp mình cũng là không thường mình sẽ dùng kính này kia. Đúng rồi. Đây là chủ nhà thì muốn là dùng nguyên một vật liệu đá để cho nó có cái sự sạch sẽ và thống nhất vật liệu. Nó không quá nhiều vật liệu trong một không gian. Không nhìn nó sang, không đúng mà nhìn cái bếp này nó vừa nhẹ nhàng mà nhìn nó sang. Ánh sáng của đèn led mà gián tiếp bên trong á, mình sẽ dùng ánh sáng vàng nắng, một ánh sáng nhẹ thôi. Nó vẫn có tạo cảm giác là ấm cúng khi trong quá trình nấu. Ok đấy. Cho nên là có 2 cái đèn để mà mình chiếu rọi vô trong cái không gian này cho nó không nhìn nó hợp lý đúng không? Vậy là thưa quý vị là sau cái tầng 1 đó là khu cà phê, khu kinh doanh của gia đình, thì lên trên tầng 2 ở đây nó sẽ là cái khu để gia đình sinh hoạt. Thì vừa lên cầu thang thì chúng ta vừa được trải nghiệm một cái khu bếp rất là tuyệt vời, rất là xịn sò. Và phía trước đây thì mình sẽ có một cái phòng khách, thì chúng ta sẽ cùng lùi ra phía trước để cùng chiêm ngưỡng cái phòng khách và khu vực đặt bàn ăn. Đó. Thì Phong nhận thấy rằng là chỗ đây mình sẽ có một cái bộ bàn ăn của gia đình 6 ghế rất là tuyệt vời. Nó được kết hợp trong cái không gian phòng khách. Và đồng thời thì chỗ đây nó sẽ có một cái tủ. Cô Thanh đã trang bị một cái tủ ở đây, thì chắc chắn là cái tủ này sẽ để rượu rồi những cái rất là nhiều những cái đồ trang trí vừa đồ dùng trong gia đình ở đây sẽ rất là đẹp. Đó. Ở trên những cái chỗ này mình có thể để những chai rượu ngang qua đây, rồi dựng những cái chai rượu đứng ở đây thì khá là tuyệt vời. Đó là một cái không gian để chúng ta ăn cơm. Còn không gian tiếp khách của gia đình thì mình sẽ có một cái sofa bên đây. Con mời cô cô ngồi thử cô. Cô ngồi thử như nhà mình đi cô. Đó. Mời cho. Dạ, cô mời cô. Thấy mời quý vị thấy không? Mình là không phải là chủ nhà nhưng mà mình mời chủ nhà ngồi cho nó rực rỡ. Không, nhưng mà con thấy cái không gian mà mình ngồi ở đây mình ngắm cái khu bếp ấy, nó thực sự nó rất là tuyệt vời cô. Nó bên đơn vị đã thiết kế cho cô một cái không gian mặt bằng ấy, con cảm nhận thế là nó thuận tiện để cho gia đình mình sử dụng. Đó là cái đầu tiên. Cái thứ hai nữa là những cái vật tư để cô hoàn thiện cái nhà ấy. Cô Thanh cũng đầu tư nó khá là chỉnh chu. Ví dụ như là cái hệ thống tủ bếp, rồi bộ bàn ăn hay là cái bộ bàn ghế mình ngồi ở đây. Nó cái tông màu nó vừa trùng nhau, nó vừa hợp với nhau. Ví dụ như là trong kia nó hơi vàng, hơi xám, tường trắng, bộ bàn ghế này của cô thì màu nâu đen. Đấy, kết hợp với lại bộ bàn ăn kia làm cho không gian này nó khá là tuyệt vời. Nhất là ở đây mình đã thiết kế một cái cửa nó rộng thanh thang, thì khi mà mở ra đón khách như thế này thì con nghĩ là Tết này sẽ là một cái Tết rất là tuyệt vời của gia đình nhà mình. Cô cũng rất là hài hòa thích ở cái thiết kế của công ty là cái ban công của cô nó to. Dạ. Chứ nó không như cái ban công của các cái nhà khác. Vâng. Nhà phố ban công của họ rất hẹp. Dạ. Cái ban công này của mình tốn thêm một tí vào nhưng mà nó rất đẹp và vâng. nó làm cho cái nhà nó thoáng. Dạ. Mình có thể ra ngoài đó trước khi ăn. Vâng. Ngồi chơi cái thứ. Dạ. Thì rất đẹp. Cô rất hài hòa với hài lòng với cái này. Dạ. Không, con thấy cái ban công này nó phải đến 1m6, 1m7 chứ. Nó rộng đúng không? Nó rộng như vậy thì mình đứng ở ngoài nó thoải mái. Nhất là đặc biệt là kết hợp với lại cái hệ cửa nhà mình là mở tối đa. Thì con thấy là nó khá là tuyệt vời. Đó, cái ban công. Thay vì cái ban công chỉ có nhiêu đây thôi à? Đúng rồi. Từ đây ra tới đây thôi. Đúng rồi. Thì cô tận dụng thêm một miếng đất để cô làm. Và có thêm ở đây là sẽ trồng hoa ở đây. Trồng hoa ở phía ngoài này. Đó, không gian này trước khi mình ăn thì mình sẽ ngồi đây. Cái này ngồi được đúng không? Được. Cái này là mình làm ra để ngồi đây này, thư giãn, ví dụ có cây xanh ở đây. Không lên cây xanh xong nó sẽ rất đẹp. Rất đẹp, đúng rồi. Này mà khách mà đến nhà cô chơi ấy, là chỗ nào cũng có thể chụp hình được. Đúng rồi. Đấy.
chỗ nào cũng đúng làm không? review hết á. Ở đây người ta chụp hình lên cây xanh và sau đó là đây là chừa những cái dây điện chờ sẵn á anh Phong. Khi đèn đó hắt mình sẽ lên. đánh đèn là nhiều. Và cái đó nó tạo ra cái cảm giác mà kiến trúc khi mà nhìn vô thì ánh sáng nó mới bật lên. Đúng rồi. Thì không gian nó mới đẹp. Hợp lý. Và em nói thêm là cái sự kết nối giữa kiến trúc và nội thất là như thế nào? Là chính vì những cái ô hồi nãy em giới thiệu ô vuông kiến ở trúc, ngoài này nó tạo ra được cái không gian nội thất mà mình nhìn ra có những cái mảng miếng để lấy sáng lấy gió để nó thoáng và nó tạo ra một cái sự bao che, không phải là nó hoàn toàn là nó rộng tốt ra một cái ra mặt tiền, mà có một cái sự che chắn giữa nội thất và bên trong. Tức là nó vẫn thoáng nhưng mà nó vẫn có cái phần nào đấy nó kín, nó che bớt đi, đúng không? Đúng rồi. Ok, hợp lý. Em rất là thích cái không gian chiêu chỗ này. Ok. Và cái không gian của phòng khách nó đặc biệt là gì? Cái thiết kế nè, là cái chỗ này là một cái khoảng hở. Vâng. Để cho cái phòng khách mình thoáng. Nếu mà nó che đi hết thì phải nói là nó không đẹp nữa rồi. Nhưng trên phòng ngủ thì khác. Mình sẽ cần sự kín đáo. Đó là hai cái khác biệt nhau. Hợp lý. Rồi, vậy chúng ta sẽ cùng khám phá tiếp những cái khu vực tiếp theo. Cái cây xanh mà cô Thanh mà chọn ở đây cũng phải là theo phong thủy của cô những cái màu mà cô thích. Không, mà đứng từ ngoài này nhìn vào nó đẹp. Rồi chúng ta ra khu sau đây ha. Nó chưa được cân cho lắm. Vào tí nữa đi Châu ơi. Vào tí nữa đi Châu. Vào tí nữa hả? Rồi, ok. Rồi, được rồi đấy, hợp lý đấy. Cân với cái chân này. Không, mà vẫn thích cái khu bếp này. Tại vì nó vừa có cái ô thoáng ở bên cầu thang này, mà nó vừa có cái ô thoáng ở ngay chỗ cái bếp kia, cho nên toàn bộ cái chỗ này nó rất là thoáng. Bếp là còn phải có những cái khu riêng. Dạ. Không, con thấy là nó rất hợp lý đấy. Mình về cái nét hiện đại ở đây á, thì tất cả cái hệ trồng á và trồng thạch cao này á thì mình làm rất là đơn giản. Trần phẳng hết. Mình sẽ sử dụng cái hiệu ứng của ánh sáng, khe sáng tường để cho cái không gian nó trở nên mềm mại hơn. Và trần ở đây không có giật cấp, hoàn toàn là trần phẳng. Trần phẳng hết. Và nó có những cái khe ánh sáng chạy vòng quanh, khá đẹp. Chỗ này cũng là VIP này quý vị. Sau khi mà tầng 1 thì gia đình sẽ đi lên đây bằng cái thang máy này. Đó, nhà 4 tầng thôi nhưng mà có thang máy là rất là tuyệt vời. Không gian cầu thang đi bộ và chúng ta có không gian của cái thang máy đi lên. Và đồng thời cái sảnh này sẽ dẫn vào trong một cái phòng ngủ. Phòng ngủ này là phòng ngủ master của cô chú. Đấy, của bà. Phòng này là của bà, sau đó phòng trên mới là của cô chú. Của bà và người giúp việc. Ok, vậy chúng ta cùng vào đây tham quan ha. Là bà nhà mình sẽ ở phòng này. Để em giới thiệu ha, cái chính vì á là rất là thương mẹ, cô Thanh thương mẹ lắm, cho nên bà là phải ưu tiên là ngay cái phòng ăn luôn để ra ngoài cho nó dễ với lại sinh hoạt với là con cháu. Thì trong cái này có giữa bà bác thì ở đây và người giúp việc bên này, người giúp việc để mà nuôi bà đó, để chăm đúng bà. Đúng rồi, hợp lý. Xe đẩy thì để chỗ này. Chúng tôi lấy cho mình thiết kế ngay cái vị trí của bà. Khi mà cái bà mà già yếu thì đẩy cái xe là vô ngay phòng vệ sinh luôn để mà vệ sinh. Thì trong vệ sinh này thì trong vệ sinh này thì làm rất là đơn giản. Cái nền thì là màu xám để chống đựng được và không có cái hệ kính để mà ngăn giữa cái không gian tắm và vệ sinh và ngồi vệ sinh. Để cho nó liền làm sao mà nó đơn giản cho bà sử dụng nhất. Còn cái hệ tủ này thì bên này có phòng thay đồ, nói chung là đơn giản là bên đây là một cái phòng thay đồ. Hợp lý. Không thấy quý vị nào mà chúng ta xây nhà hay mà chúng ta có ông bà lớn tuổi thì chúng ta có thể nghiên cứu cái kiến trúc kiểu này. Đó là phòng của bà sẽ ngay kế bên với lại phòng ăn, đồng thời thì có một cái phòng thay đồ riêng ở bên phía trong như vậy thì nó cũng rất là tiện lợi. Cái nhà này chiều ngang chỉ có 5 mét thôi nhé quý vị, nhưng mà bố trí không gian sử dụng rất là hợp lý. Đó. Ok, chúng ta lên tiếp tầng trên ha. Màu đá thì anh Phong có cảm nhận gì về cái vật liệu và cái cầu thang này không? Đá cầu thang. Về cơ bản ấy thì anh thấy là cái tông màu của nhà này ấy, nó đi theo một tông, một sáng, cho nên là nó khá là phù hợp. Mình có một số những cái nhấn nhá, ví dụ như là cái lan can cầu thang ở đây ấy, là mình nhấn màu đen cho nên nó nằm nổi bật lên toàn bộ cái khu vực nhà.
Thì ở đây nó có hai cái màu đen, đó là cái màu đen của cái lan can cầu thang này và cái màu đen của cái thang máy. Thì nó tại vì nó cũng cùng là cái thang để đi lên, như vậy nó làm nổi bật của cả không gian nhà lên, như vậy là khá là phù hợp. Đây xinh xắn, Dạ. rất là tinh tế. Rất là đơn giản thôi, một cái cầu thang rất là đơn giản thôi, nhưng mà trông nó có nét nào đấy khá là đẹp, khá là thẩm mỹ. Chất liệu của mình sử dụng là gỗ sồi tự nhiên kết hợp với lại sắt la, sắt la dài 5 ly để tạo cái độ thanh mảnh, thay vì mình phải dùng sắt hột cho cái cạnh sắt này. Ở trên tầng trên này thì nó sẽ là phòng sinh hoạt của gia đình, ví dụ của cô chú này, rồi của con cô chú. Cho nên là sẽ bố trí một cái sảnh nhỏ ở đây, nó giống như kiểu là cái phòng sinh hoạt chung ấy, thì để cho các bé nó sẽ có cái không gian để nó chơi. Và đồng thời thì cái chỗ đây nó là cái ô thông tầng, dưới này nó sẽ là cái bếp và trên đây sẽ thông lên phía trên. Thì như quý vị thấy là chúng ta sẽ có hai ô thông tầng ở hai bên, một là bên tay phải của em Phong và một bên là kết hợp với lại cái khu vực của cái cầu thang, thì làm cho khu này rất là thoáng. Thì cô Thanh có nói là sau này cô sẽ trồng thêm hoa ở đây nữa, làm thêm mấy cái dây hoa ở đây thì trông nó sẽ khá là thú vị. Chỗ này là cô sẽ làm kệ tủ. Đúng rồi, cái chỗ đấy, chỗ này cô làm cái kệ tủ với đặt cái bàn làm việc của cô ở đây là đẹp, rất là đẹp. Còn thế là ví dụ như là mình để ghế ở đây, một cái bàn ngang qua đây, bên này là một cái hệ tủ để cô để những cái vật dụng mà hàng ngày cô sử dụng. Dạ. Chúng ta sẽ ra cái phòng phía đằng trước, đó là phòng của con trai của cô Thanh. Đúng rồi. Thì anh này anh ấy nói là phòng của cô chú ấy là chỉ có 2 người ở thôi, nhưng mà phòng của anh ấy là có tới 3 người, thậm chí 4 người ở, cho nên là anh yêu cầu là cái phòng nó phải rộng hơn. Đó. Thì như cái phòng này nó rơi vào khoảng chừng 5 nhân với lại 5, 25 m² và sẽ được phân ra làm hai cái không gian, một không gian để ở và một không gian vệ sinh ở kế bên. Thì như quý vị thấy là đây là cái không gian của cái phòng ngủ, gọi là phòng master trong gia đình, và nó có view ban công ra phía trước. Đồng thời thì quý vị thấy là bởi vì là anh Nhân anh ấy ở là 3 người và 4 người, cho nên là hệ tủ anh đóng rất là nhiều trong phòng của anh ở đây. Này tha hồ nhá, chỗ nào cũng tủ hết, cho nên là rất là đẹp. Và nhất là cái phòng này ấy, thì anh Nhân ấy đóng tủ kịch trần lên trên, cho nên là khi mà nhìn từ ngoài vào cái view khá là đẹp. Đó. Cửa thì nó cũng cùng tông với lại cái này, trông cũng khá là dễ thương. Và chúng ta có nhà vệ sinh bên này. Vòng qua đây sẽ tham quan nhà vệ sinh em ơi. Đây cũng là hệ tủ quần áo luôn. Thì đúng rồi, toàn bộ đây là hệ tủ quần áo hết. Đây nó có những cái tay mở ở đây. Chúng ta sẽ cùng Phong sẽ cùng quý vị review về cái nhà vệ sinh. Thực ra nhà vệ sinh của bên bà ấy với nhà vệ sinh bên này nó giống nhau. Bên phòng bà chỉ có một cái khác là không có cái vách kính này thôi, còn đều giống nhau cả. Tức là quý vị có thể để ý những cái vật liệu để chúng ta hoàn thiện lên căn nhà. Một cái lavabo bằng inox rất là đẹp, hệ bằng bệ này bằng đá. Ở dưới này có những cái tủ để chúng ta có thể để những cái đồ dùng. Đặc biệt ở đây có cái gương này mình thấy là đang có cái ánh đèn hắt từ phía sau ra, làm cho cái gương trông có vẻ nào đấy nó đẹp một cách nó khác so với cái kiểu cái gương mà nó có cái dây điện ở đây. Nhưng mà cái này khá là thú vị. Trong đây thì bồn cầu là sử dụng inox đấy, rồi khu vực tắm ở trong này. Cái khu vực tắm này nó cũng khá là thú vị, là nó có cửa sổ hướng ra cái phía ban công ở phía đằng trước. Nó sẽ không hở ra ngoài đường mà nó sẽ được che lại bởi cái vách tường ở phía bên ngoài, tức là cái vách ô vuông mà hồi nãy anh Châu anh có nhắc đến đấy quý vị. Cho nên là chúng ta có một cái phòng tắm khá là tuyệt vời. Và có một cái kỳ công nhất đó chính là cái bức tường này. Quý vị nhìn thấy là những cái viên đá này nó rất là nhỏ, và khi ốp bên đây thì nó rất là tốn công. Thường thì những cái viên đá mà ví dụ dưới này 30, 60 ốp nó rất là nhanh, gọn, nhưng mà cái này nó nhỏ tí này, ốp nó rất là lâu. Đấy. Nhưng mà cái phòng tắm là quý vị thấy sao? Hãy để lại những bình luận của mình ở phía dưới nhé. Ở trên đó thì đèn hắt. Đấy, khi chúng ta sử dụng thì nó sẽ có ánh vàng vàng hắt xuống, thì khá là dễ thương. Còn đây là cái không gian mà chúng ta nhìn từ trong ra. Mình sẽ ra ban công ha. Không, nhà cô Thanh ấy là cô Thanh rất là tâm đắc cái khu vực về ban công. Cho nên là những cái ban công ở đây đều được xử lý một cách là tối ưu nhất, làm sao mà có cái không gian sử dụng gọi là rộng nhất, tiện dụng nhất cho gia đình. Ví dụ như ở đây nhá, khi mà anh Nhân ở trong phòng này kể cả các bé thì cái bức tường ở đây nó khá là cao, các bé cũng khá là yên tâm, đúng không? Đó. Và chỗ này mình sẽ cô sẽ trồng hoa ở đây. Ở đây là có chờ sẵn đường chỉ điện anh ha, để mình bắt những cái đèn chiếu sáng cho cái dưới chân. Đúng rồi. Đấy, cái bồn ở đây thì cũng không được nằm liền xuống dưới mà cách ra một khoảng, thì như vậy là cái việc vệ sinh lau chùi nó khá là tiện. Đó.
Quý vị nào chúng ta xây nhà chúng ta nên lưu ý về những cái nhỏ nhỏ như vậy. Nó rất là nhỏ thôi nhưng mà khi mà chúng ta sử dụng thì chúng ta sẽ thấy là cái sự cần thiết của những cái yếu tố nhỏ nhỏ như vậy. Đây cái cửa nhà vệ sinh. Nhưng mà có cửa rất thoáng. Đúng rồi, nó sẽ không có bị hầm hơi ở trong đấy. Tại vì thường khi mình tắm mình sử dụng nước nóng ấy cô, là nó sẽ bốc hơi ra ở bên trong đấy mà nó không có cái cửa này ấy. Con đấy ví dụ như thằng chồng mà tắm xong rồi con vợ chờ một lúc lâu sau nó mới giảm vào tắm. Đúng rồi. Còn cái này thì mặc dù là tắm kín. Đúng rồi, nhưng mình mở ra như vậy là nó thoáng. Ví dụ lúc mình tắm mình muốn kín thì mình đóng vào. Còn mình không thích thì mình mở ra luôn từ lúc mình tắm cũng được. Tất cả các nhà vệ sinh của cô đều có cửa như thế. Dạ. Cho dù là trước hay sau. Vâng. Nó rất là thoáng ở chỗ đó. Rồi, chúng ta lại tiếp tục đi lên tầng tiếp theo. Vậy là mình đã trải qua được 2 tầng, 3 tầng rồi nhỉ? Tầng 1, tầng 2, tầng 3 rồi. Tầng 1, tầng 2, tầng 1, tầng 2. Bây giờ mình sẽ lên tầng, đây là tầng 3 rồi đó. Đây là tầng 3 rồi, bây giờ mình còn tầng 4 nữa ở trên. Giờ mình sẽ lên tầng 4. Nãy giờ quên quý vị ạ, tí nữa thì đi lên trên. Chúng ta còn một phòng ở phía đằng sau. Đấy, đi qua cái thang máy này. Ở cái dưới thang máy là phòng của bà ở đây. Thì lên tầng 3 này, phòng phía sau này là phòng của cô Thanh. Đấy. Phòng của cô Thanh thì cũng có một cái rất là hay, đó là có view ra phía đằng sau. Ở đằng sau thì nó có cây và có một cái dòng sông ở phía đằng sau. Và đằng sau cái dòng sông đấy thì lại có thêm một cái chung cư nữa. Nhưng mà tí nữa chúng ta lên sân thượng chúng ta sẽ nhìn rõ hơn. Phòng này là mai mốt cô có lắp cái chống muỗi ở đây không cô? Có. Chiều nay cô lắp ngay chiều nay. Vậy là chiều nay cô sẽ lắp cái chống muỗi trong khu vực này. Và ở đây nó sẽ là con nệm. Cái chỗ này hay này. Đây là gọi là cái chỗ này ngồi đây hay này. Cái băng ngồi này hay này. đọc sách thư giãn. Vừa có học ở dưới này, vừa làm băng này mình để ngồi đây mình đọc này thì tất cả đều có hộp kéo hết. Đó. Khá là hợp lý đấy. Vậy là để được nhiều đồ đó. Và sẽ có nệm ở đầu giường. Dạ. Nệm ở đây, sau đó nệm ở trên này nữa hả cô? Đúng rồi, nệm ở đầu giường. Tuyệt vời đấy. Về cái này có lưới chống muỗi thì khi mình mở ra đó, dạ, thì không sợ những côn trùng nó bay vào. Đúng rồi. Cái lưới chống muỗi đấy có đắt không cô? Nếu như cho nhà này thì khoảng chừng 20 mấy triệu. Là toàn bộ mấy tầng luôn. Đúng rồi. Vậy cũng không nhiều tiền lắm. Cũng không mắc lắm nhưng mà nó sử dụng công năng nó được tốt. Dạ. Phòng này cũng khá là hay như quý vị, là chúng ta cũng có khu vực phòng thay đồ riêng ở đây này. Đấy, em đi vào đây để cho mọi người cùng trải nghiệm cái phòng thay đồ này. Ở bên tổng diện tích của cái phòng này nó rơi vào khoảng chừng 25-26 mét vuông và chúng ta có không gian để ngủ ở bên kia, và từ cái vách tường này thì chúng ta sẽ có một cái bên này là sẽ thay đồ ở bên này. Đấy. Và có cửa để thông ra cái khu hành lang để làm cho cái khu này nó thoáng. Đây là những cái tủ để đồ. Đấy. Bên đây là cái nhà vệ sinh. Nhà vệ sinh này thì nó giống như nhà vệ sinh ở bên kia và giống phòng vệ sinh của phòng bà. Tất cả nhà vệ sinh ở trong này đều giống nhau. Nó chỉ có một cái khác, đó là nhà vệ sinh của phòng bà ấy là không có vách tắm này thôi. Tại vì bà bây giờ chân yếu rồi, bà không sử dụng đứng như mình mà cho nên là sẽ sử dụng nó khác, bố trí nó khác đi. Thì tất cả những cái này nó đều rất là đẹp, trông rất là tinh tế đấy quý vị. Đó. Những cái hoa văn ở đây cũng được cô chủ lựa chọn khá là tinh tế. Cái này cũng có ô thoáng nhá. Đó. Rồi đèn ở phía trên này còn có cả thêm quạt hút nữa, rất là tuyệt vời. Rồi, vậy là chúng ta đã tham quan hết cái tầng 3. Bây giờ mình sẽ lên tầng 4 ha. Đấy. Chút xíu nữa em sẽ trải nghiệm cái thang máy cho quý vị cùng xem. Đấy, nhưng bây giờ mình muốn đi thang bộ để làm sao cho quý vị nhìn được hết tổng quan cái nhà này. Cũng rất là khó khăn và cũng rất là nhiệt tình khi mà cô Thanh cho em Phong review cái nhà này để chia sẻ cho quý vị. Cho nên cũng mong được nhận được cái sự đóng góp nhiệt tình từ quý vị, đúng không ạ? Và có thể chia sẻ cho bạn bè của mình để cùng xem về cái video về một cái mẫu nhà khá tuyệt vời, khá thú vị này, đúng không ạ? Lên trên đây thì nó sẽ lột tả được toàn bộ cái ánh sáng của căn nhà. Đấy, không biết là quý vị đang xem nó có sáng hay không sáng, nhưng mà rất là sáng. Một cái ô thoáng này, 2 cái ô thoáng này, 3 cái ô thoáng này, kết hợp với lại cái không gian ở phía đằng trước đây, đó là cái không gian phòng thờ thì toàn bộ thoáng. Dạ. Cái chỗ này của cô tại sao cô làm cái ô giếng trời nó nhiều? Vâng. Thứ nhất là nó sẽ tỏa cái ánh sáng xuống cái khu phòng khách và bếp. Dạ. Thứ hai nữa, chỗ này cô sẽ làm những cái dây treo đồ. Dây treo đồ. Phơi trong này luôn. Đúng rồi. Nó sẽ làm từ trong tường nó gắn nó đi ra ngoài. Đúng rồi, bây giờ nó có những cái tay treo mình kéo ra kéo vào đấy, cái treo ở đây. Và máy giặt của cô thì sẽ đặt ở đây. Dạ. Đây là cái chỗ hệ thống thoát nước.
Đúng rồi, cho máy giặt. Để cho máy giặt ở đây. Đó. Chỗ này cho dù có mưa cũng không ảnh hưởng gì. Thì cô vẫn phơi đồ được ở đây. Dạ. Đó. Hay, nói chung là rất là thoáng. Cái này thì mình có dùng một cái hệ lam bằng gọi là sắt la không? Thì cái hệ này nó sẽ che được ánh nắng khi mà trừ ánh nắng 12 giờ thẳng xuống thì nó sẽ nắng còn lại những cái hướng ví dụ nó xiên đi thì nó sẽ giảm bớt ánh nắng đi, đúng không? Chính cái sắt la mà có cái độ dài, độ cao như thế này này thì khi mà xiên thì nó sẽ che hoàn toàn ánh nắng được, mà phải nhưng mà vẫn là lấy sáng. Đúng rồi, rất là hợp lý. Ok, như không gian này đúng là rộng thoáng đúng không? Nếu có khách ăn uống ở trên khu này thì có thể để được 2-3 cái bàn để ăn. Vì chỗ này con nghĩ là cứ trải ra đây, ngồi xuống dưới này là tuyệt vời nhất. Rồi đằng này mình có 2 phòng gì đây cô? Đây là phòng ngủ, đây cũng là đang chỉ là để cho khách thôi, phòng chờ cho khách thôi. Phòng chờ cho khách là chưa có gì bên trong đấy, là nó giống như phòng phía dưới. Nhưng mà nó không có cái phòng, nó không có cái phòng ấy thôi. Hồi nãy anh Nhân đóng cửa rồi. Thôi được rồi, khỏi cô ơi. Mình tại vì cái phòng này nó cũng giống nhau mà. Còn đây là một cái vệ sinh, nhà vệ sinh chung cho cái khu này. Vâng. Tại vì trong phòng này sẽ có một cái nhà vệ sinh riêng cho cái phòng này. Dạ. Còn ở đây có một cái nhà vệ sinh nhỏ vâng. cho cái khu này. Dạ. Đó, cái không gian chung riêng của phòng này cô cũng muốn họ sử dụng chung. Dạ. Đó. Có một cái phòng này rất là dễ thương, nhỏ nhắn. Cái thiết bị của nó khác so với các thiết bị của những tầng dưới. Phòng ngủ. Thà nào nó có cái khác cho nên là cô Thanh mới muốn là mình phải trải nghiệm. Hay. Không, nhưng mà đúng là thiết kế nhà mà nó có cái ô thoáng ở phía trên nó nhiều nên này, khi mà mình sử dụng cái tầng trên này làm khu vực phơi đồ, con thấy nó khá là hợp lý. Chiều đến nó rất là thích. Dạ. Nó có gió. Có nhiều hộ gia đình thì cũng muốn là có nhiều không gian sử dụng như vậy, nhưng mà tuy nhiên thì tài chính nó hơi bị thấp ấy, thì nó sẽ không có đảm bảo được thêm một cái tầng này, thì nó cũng bị thiệt thòi đi khá là nhiều. Và cái thang máy này mình đã nghiệm thu chưa cô? Thang máy này đã có công ty kiểm định kiểm rồi. Dạ. Hết rồi. Chỉ còn là cái nhiệm vụ giao lại cho cô thôi. Vâng. Giao chìa khóa lại cho cô với lại những cái thẻ quẹt đó. Dạ. Thẻ quẹt để lên cầu thang. Nó phải có thẻ nữa hả cô? Đúng rồi. Dạ. Cô có gắn thẻ để cho người lạ không vào. Dạ. Đó, đây là thang máy. Đấy. Hay chưa? 2, 3 vừng ơi mở ra. Và vừng mở rồi. Mở luôn cái này nha. Mở luôn nữa. Đây là phòng khách, phòng để dành cho khách. Ok. Rồi và chúng ta vào tham quan cái phòng để dành cho khách. Thì em Phong thấy rằng là nó cũng giống như cái phòng ở phía dưới, về diện tích thì nó cơ bản, nhưng mà sẽ được bố trí nó khác đi một chút. Tại vì phòng cho khách cho nên là không có được chú trọng nhiều như là phòng của gia đình. Thì quý vị thấy là giường cô Thanh để sát ở đây, cũng có cái cửa như vậy. Ở đây thì chúng ta bắt đầu ngắm được cái chung cư xanh xanh đỏ đỏ trông khá đẹp. Phòng khách cũng có nhà vệ sinh riêng của cô? Đúng rồi, nãy cô có nói đó. Tức là phòng cho khách thôi nhưng mà cũng có nhà vệ sinh riêng đầy đủ nhá, cũng được trang bị đầy đủ y chang như phòng của gia đình ở, chứ nó không khác thế nào cả. Toàn bộ sử dụng là thiết bị cao cấp hết, đồ inox hết nhá. Cũng đẹp y chang như vậy, không thua tí nào. Cửa sổ đầy đủ, đấy. Còn có khi là còn ngon hơn phòng nhà em đấy. Đây là mới chỉ là phòng cho khách thôi. Rồi chúng ta có cái phòng bên là về vệ sinh chung ở trên này. Đây là quý vị ơi. Trong này chúng ta sẽ có một cái nhà vệ sinh sử dụng chung cho cái tầng trên này. Ví dụ như gia đình sử dụng giặt đồ, phơi đồ, chúng ta có một cái lavabo khá đẹp này. Cái lavabo này trông khá dễ thương nhá. Không biết là của thương hiệu gì nhưng mà nó bằng hình trụ. Đấy, khá là dễ thương. Rồi trong này thì cũng là inox, một cái bồn cầu liền khối đẹp. Không, đúng là cô quá chỉnh chu cô Thanh ạ. Mọi thứ từ cho khách cho đến cho gia đình, nghĩ đến chuyện cho bà. Đây này, review cho quý vị, cái này mới là đặc biệt này. Cái này là đồ cổ của gia đình này, trị giá rất là nhiều tiền. Đấy, thực ra cái này nó chỉ là một cái hòm ngày xưa bố của cô Thanh khi còn sống ấy, là ông đóng ra cái hòm này để ông sử dụng. Thì trong đây nó chỉ là một cái hòm bình thường để ông để đồ thôi. Nhưng mà bởi vì là cái kỷ niệm của gia đình, bởi vì là cái
gọi là muốn có được những cái lưu giữ những cái đồ của ông, cho nên là cô Thanh giữ lại những cái đồ này. Đấy, mặc dù nó chỉ là một cái tủ rất là bình dân, rất là đơn giản thôi, nhưng mà cô Thanh muốn giữ lại và mang lên trên này. Cô sẽ để ở ngoài phòng thờ để hàng ngày khi mà cô lên thắp nhang cho ông thì sẽ được gặp ông và sẽ có những cái kỷ vật về ông. Đó là một cái điều rất là tuyệt vời. Quý vị nào mà chúng ta có còn ông, còn bà, còn bố, còn mẹ thì nhớ dành thời gian cho ông bà, cha mẹ của mình, đúng không ạ? Hay đối xử thật tốt với những đấng sinh thành của mình. Đây là một cái phòng thờ. Cô Thanh sẽ, khu vực này cô Thanh sẽ làm một cái phòng thờ lên đây, là một cái nơi trang trọng để tưởng nhớ đến ông nhà mình. Đó, thì quý vị thấy là một cái view cho ông, đó là toàn bộ khung kính đây. Đấy, ông sẽ nhìn ra được cái toàn cảnh phố phường ở phía bên ngoài. Đấy, đó là cái điều đầu tiên, là một cái hệ cửa 4 cánh rất là rộng cô sẽ sử dụng. Đó, thì như vậy thì kể cả là khi mà ông không còn với chúng ta chăng nữa, nhưng mà ông vẫn được một cái không gian gọi là rất là rộng. Với cái phòng này nhá, là 4 viên gạch 80, 48, 3m2, 3m2 x 3m2, nó đâu đấy nó khoảng chừng 9m. Đấy, chỗ này chắc chắn là cô Thanh sẽ làm một cái tủ thờ rất đẹp ở đây. Sẽ là trang trí. Dạ. Và ở trên này cô sẽ trang trí hết những cái đồ lên đây, nguyên một cái tủ ở đây. Đó. Đồ tủ là vừa đúng với cái khung văn viên này luôn đó. Khung từ trong này ra đây luôn. Đúng rồi. Dạ. Dạ, hợp lý cô. Không, con như thấy là như vậy là tuyệt vời. Cái đèn này cũng thể hiện được cái tâm linh nữa, đây là nó có kiểu là đấy là cánh sen. Đúng rồi. Dạ. Rất là hợp lý. Ở bên này có một cái phòng kho nhỏ này quý vị. Thì gia đình nhà mình ấy, thì thường nó sẽ có những cái đồ linh tinh. Thì cô Thanh có bố trí một cái phòng kho nhỏ ở phía bên đây. Thì cái phòng kho nhỏ này thì sẽ giúp cho gia đình để những cái đồ nhỏ nhỏ linh tinh trong gia đình nhà mình ở đây. Đó. Thì đó là tổng quan của cái tầng trên này. Đó. Chúng ta sẽ còn cái ban công nữa. Ban công thì có cái hẹn cửa kéo anh Phong nhé. Cái hẹn cửa kéo này thì thay vì cái kéo bằng máy á, thì ở đây thì mình làm đơn giản hơn là chỉ kéo bằng tay thôi. Ở đây còn cái cửa cuốn nữa. Dạ, đúng rồi. Để ống xuống để cho nó an toàn. Dạ, đúng rồi. Hợp lý. Đúng rồi, tại vì cửa nhôm kính này thì đúng là nhiều người này cũng lo nghĩ đến cái việc là trộm. Dạ, thì cô Thanh có chuẩn bị thêm một cái cửa cuốn ở đây để mình có thể kéo xuống. Đó. Đấy, hợp lý chưa? Đấy, quý vị thấy sao? Được rồi cô, mình đóng sơ sơ như vậy thôi, cho mọi người thấy là đây có cái cửa an toàn. Trộm là nói chung là không thể vào được trong cái nhà này, mặc dù là hệ kính là rất là nhiều. Ở đây thì ngoài cái không gian nó là một cái ban công ra, thì chúng ta còn có một cái băng ghế rất là đẹp ở đây. Con mời cô, lại mời cô. Lại mời cô. Đó. Thì khi mà cô Thanh trồng hoa lên đây nữa thì chúng ta sẽ có một cái chỗ ở đây để ngồi uống trà, uống cà phê, ra đây đọc sách mỗi buổi sáng, và có thể tập thể dục ở khu vực ở sân ở đây nữa. Thì con thấy là một cái bố trí nhà cô ấy, con đi tham quan từ nãy đến giờ con thấy là chỗ nào cũng hợp lý hết à. Chứ có một cái chỗ nào mà con thấy nó không hợp lý. Nó chỉ có một số cái nó không hợp lý là những cái ví dụ như là một số cái bụi chưa lau hết thôi. Đúng rồi, đó là do công ty vệ sinh họ lau được kỹ lắm. Còn như con thấy là mọi thứ đều khá rất là ok. Ví dụ như buổi tối mà chúng ta lên thêm đèn nữa, mình hắt cái bờ tường lên nữa thì nhìn nó sẽ rất là đẹp luôn. Buổi tối cô sẽ gửi cho mấy tấm hình chụp ban đêm buổi tối cũng rất đẹp. Chỗ này có thêm một cái bàn nữa là để ở đây. Không gian ở đây thì còn một cái là mình không, thay vì những cái nhà khác có thể là dùng cầu thang sắt, nhưng mà ở đây thì mình có một cái lối đi riêng, là cái khu máy. Hợp lý. Để kiểm tra điện nước rồi trồng cây xanh này kia, là mình có một cái lối đi khoảng 800. Đây mình đi đây này. Rất xinh với cái cầu. Không, như con thấy là có cái cầu thang ở đây này, là con thấy đi lên này rất hợp lý này. Thay vì là mình làm cái cầu thang ở trong nhà ấy, nếu mà làm cầu thang trong nhà thì cô sẽ phải làm một cái tum rất là to ở phía trên mái này. Nhưng mà khi mà cô làm cái cầu thang ở ngoài này thì cô không cần phải dùng cái tum ở bên ngoài. Tại vì cái chỗ đây mình lên đây trên này nó chỉ là mình lên để mình kiểm tra điện, nước, rồi những cái trang thiết bị đồ dùng nhà mình thôi. Cầu thang này nhìn rất lạ mà nó rất đẹp. Tức là sau này cô Thanh sẽ có cái ý tưởng là sẽ làm một cái không gian ở đây này để trồng cây xanh, và những cái đồ rau củ quả đó anh Phong. Thì trên này nếu mà cô thêm cái năng lượng mặt trời giống như nhà bên kia cũng được. Đầu tiên cô cũng định làm, làm thì sẽ làm ở bên chỗ trên cái chỗ này nè. Vâng. Còn cái khu này của cô á thì cô sẽ làm những cái khung sắt. Dạ. Để mà cô trồng ví dụ những cái rau là để sinh hoạt trong rồi hợp lý. Thì mình chỉ cần làm từ đây hất sang sau kia thôi. Còn cô bớt lại phía này. Đúng rồi. Cái điện đấy dùng cũng hay đó. Lên trên này thì ngắm toàn cảnh phố.
Đây là ở đây nè sẽ được coi, nếu mà bắn pháo hoa là sẽ được coi rất là hoàn hảo. Vậy là khỏi phải đi coi bắn pháo bông rồi. Đúng rồi. Ở đây là gần lắm luôn. Không, như con thấy cái view nhà cô khi mà xây xong rồi lên trên này ngắm toàn thành phố Sài Gòn đẹp quá cô ơi. Đẹp ha. Nhất là cái phía đằng sau này mình có thể ngắm được là một cái chung cư hai cái chung cư này. Đó, bên đây là khu công nghệ cao của quận 9. Là qua cái suối này là tới quận 9. Đúng. Bên đây là Thủ Đức. Không, toàn bộ đây là quận trước đây nó là quận 9 nhưng bây giờ là Thủ Đức hết rồi. Bây giờ nó là thành phố Thủ Đức luôn. Đúng rồi. Toàn bộ là Thủ Đức. Và phía sau nhà cô đó là con suối. Có một cái kênh thoát nước. Bên kia là khu công nghệ cao. Dạ. Bây giờ là thành phố Thủ Đức. Con rất cẩn thận về những cái đầu tư của kể cả cái máy nước nóng năng lượng và Dạ. cái bồn nước cũng phải là cái số lít nó cũng phải cao. Vâng. Để sử dụng cho nó đủ cái công năng cho gia đình. Dạ. Không, nhưng mà con thấy cô làm cái này chắc chắn này cô. Đúng rồi. Sắt này là ni tư mà làm cầu thang lên trên này để kiểm tra mỗi cái van nước ở trên đấy thôi. Mà cũng làm hẳn cái cầu thang nên rất là rực rỡ. Ok, thưa quý vị, thì vừa rồi đó là một cái video em Phong review và trải nghiệm một căn nhà mà bên đơn vị vừa mới xây dựng cho khách hàng. Đó. Thì thông qua cái căn nhà này thì con cũng cảm ơn cô Thanh đã biết đến con Phong và cho bên đơn vị con một cái công việc, đó chính là có cơ hội để xây dựng nhà cho cô. Đó. Thì vừa rồi nó là mình đã trải nghiệm căn nhà mình từ dưới lên trên rồi. Thì cô cho con chốt lại một câu là về độ hài lòng của cô khi mà đơn vị con xây dựng cho cô căn nhà này. Thế này cô đó, nếu mà nói về cái căn nhà đó, phải nói là khi cô nhận được căn nhà, dạ, cho đến cái ngày bắt đầu từ cái ngày đầu tiên cho đến ngày cô nhận căn nhà, vâng, thì phải nói là một cái sự háo hức, phấn vâng, khích lắm dạ, để mà được. Và phải nói là với đội ngũ công ty của xây dựng Việt Như Ý, dạ, họ phải nói rất nhiệt tình. dạ, Các chàng trai kỹ sư trẻ, dạ, nhưng mà rất nhiệt tình. vâng, Và quý vị có biết rằng là nếu như mà các vị chưa hài lòng, dạ, thì là Việt Như Ý sẽ làm cho mình hài lòng thôi. dạ, Có nghĩa là chỉnh sửa như thế nào đó cho hợp dạ, với chủ đầu tư. vâng. Cho nên là mọi người cứ nên là xây dựng và chọn Việt Như Ý thì chắc chắn là sẽ hài lòng. Ok, rồi con cảm ơn cô rất là nhiều. Ok, hẹn gặp lại quý vị trong những video lần sau ạ.